Và thưa quý vị, ngày hôm nay thì có những người con ở cũng xa quê và quay trở lại với mong muốn được gửi gắm những tình yêu của mình. Và bây giờ thì tôi cũng xin đọc một đoạn lời tâm sự của một người con gái. Tôi luôn cảm thấy tự hào và hạnh phúc khi được sinh ra và lớn lên trên quê hương Vĩnh Bảo. Là một sinh viên thanh nhạc, tôi nghĩ rằng nếu không sáng tác và hát ca khúc về quê hương mình thì cảm thấy có lỗi với quê hương. Biết được Hội đồng Hương Vĩnh Bảo tại Hà Nội có tổ chức cuộc thi sáng tác những ca khúc về Vĩnh Bảo, tôi đã đăng ký tham gia và giành giải ba của cuộc thi. Tuổi thơ của tôi gắn bó với ruộng đồng, với con trâu, đi chăn trâu nằm ra đê hát, cỏ may găm kín người. Rồi những chiều đi làm đồng về muộn, sương xuống ướt cả áo. Đó là niềm ký ức tuổi thơ và cũng là tình yêu quê hương để tôi viết nên ca khúc Vĩnh Bảo yêu thương. Và thưa quý vị, người con gái này cách đây ít phút thôi, vì lý do sức khỏe, cô ấy còn ngất ở trong cánh gà sân khấu. Thế nhưng rất là may ạ, ngày hôm nay đã có đội ngũ bác sĩ ở đây hỗ trợ kịp thời và bây giờ cô ấy sẽ quay trở lại trong một tràng pháo tay chắc chắn là ủng hộ rất nồng nhiệt của quý vị khán giả. Chúng ta hãy cùng chào đón nữ ca sĩ và cũng là tác giả của ca khúc này, nữ ca sĩ Thu Phương. Xin mời. Dòng tranh dương ngót như dòng sữa mẹ, ruộng đồng quê hương xanh tươi bốn mùa, chiều quê hương êm tiếng sáo vi vu. Về quê mình Vĩnh Bảo yêu thương, tự hào linh thiêng hôn quê mình đất trang, lịch sử ngàn năm sấm khí vang trời, người đi xa lưu luyến mãi hương quê. Vĩnh Bảo ơi, quê mẹ luôn nhớ thương, đã nuôi tôi khôn lớn nên người. Giọng mẹ à ơi, những trưa hè bên canh vong, tần tảo sớm khuya cha mưa nắng say sầu.
Cảm ơn Thu Phương rất là nhiều.